Các bạn Facebook của tôi ơi, ngủ chưa? Còn ai thức không? Đó, các bạn của mình vô rồi. Xin báo cáo cho các bạn biết là mình đang ở Nha Trang. Đêm Nha Trang. Đang ở trên lầu cao, thiệt là cao. Thành phố biển Nha Trang. Chào Thúy An, Thảo Lý, Bích Trân, Mã Bình An, Anh Nguyễn, Duy Ngọc Nguyễn. Chào em gái Thảo Lý. Bây giờ đang ở bãi biển Nha Trang ở trên lầu. Bây giờ quay cho cả nhà xem. Chào Thanh Tiền nghe. Hôm nay đoàn diễn tốt không? Quay bãi biển Nha Trang thôi cho cả nhà xem. Đường phố muôn màu sao thiếu em, về đâu làng tóc xòa bên thềm. Quay cho cả nhà xem biển Nha Trang, đêm Nha Trang. Cả nhà dấu yêu của mình ai chưa ngủ thì vô xem nha. Thả tim ầm ầm vô. Gái đẹp không? Quá trời gái đẹp. Cặp bờ biển Nha Trang. Ở dưới đây là một cái quán bar nhỏ. Lời riêng này anh gửi cho em, từ thành phố thân yêu nhớ về nơi đó, nhớ biển Nha Trang đêm hè lòng. Mặt nước xanh rờn, con sóng khẽ lời ru. Thì thầm trong đêm vắng, khơi động lòng anh càng yêu say đắm. Nét mặt diễm kiều miền cát trắng quê em. Ôi biển Nha Trang, con sông mênh mang làm dương dân lòng người. Chết cha hát lộn rồi. Cảnh đẹp quá, không có nhớ bài hát luôn.
trực tiếp Facebook này để cho gia đình mình xem và cho mẹ của mình xem luôn. Mẹ của mình đang ở nhà đang xem. Trên băng đá công viên, dưới cội thủy dương, ai nói tiếng yêu thương tha thiết ngọt ngào. Để cho lòng anh càng yêu say đắm, anh say tiếng ân tình nồng thắm của hai tiếng thủy chung ghi mài trong lòng. Dù trải qua mưa cuồng gió loạn, tiếng hẹn ban đầu thề giữ vẹn đến mai sau. Đừng để lòng ta còn mang nặng, nghĩa nước tình dân chưa tròn bổn phận mình. Thì hãy vì nhau mà giữ vẹn chữ chung tình. Chào em gái Diễm Kiều, lâu quá không gặp em, khỏe nghe em. Đông Nhi Lê, Loan Quỳnh, Giang Thanh, Thanh Hải, cảm ơn cả nhà dấu yêu rất nhiều. Sơn Hồng Nguyễn, xin chúc cả nhà Facebook của mình có những ngày lễ thật là hạnh phúc bên gia đình. Chúc cho các bạn mùa Vu Lan luôn luôn hạnh phúc, vui vẻ, và chúc cho tất cả các bạn mình, ai những ai còn cha còn mẹ thì hãy có hiếu với cha mẹ mình nha. Dẫn cha mẹ đi chơi. Ơi, cả nhà ngủ hết rồi sao, có mấy người vô xem vậy ta? Thôi nếu cả nhà ngủ thì thôi, vừa chung đẳng tắt nha. Chúc quý vị của mình có một đêm nghỉ lễ nhiều niềm vui trong cuộc sống. Bye bye cả nhà.